Cá thát lát có thân dẹp, thon dài, vảy nhỏ màu bạc ánh kim, vây kéo dài từ giữa thân đến đuôi như một dải lụa. Cá phát lát sinh trưởng nhanh trong môi trường nước ngọt tĩnh, ưa nước ấm và oxy cao. Là loài cá ăn thịt, có tập tính săn mồi về đêm, chủ yếu bắt các loài cá nhỏ, tôm tép, giáp xác và côn trùng Á bạn.